Rồi, xin chào các bạn. Đây là B25 Mitchell, một trong những mô hình ngầu nhất của Seagull bữa nay. Các bạn có coi nhiều phim Trân Châu Cảng thì cái con mà cất cánh cuối cùng trên tàu sân bay mà khi mà nó quăng hết súng hết đồ ra để mà bay vô Nhật, nó ném bom để nó trả đũa cho đợt Trân Châu Cảng là con này. Ráng nhớ nha, con B25 nó khác con A26, là con B25 nó có hai đuôi, A26 nó chỉ có một rudder thôi. Thì mình đang ngồi với anh Minh, là trưởng phòng thiết kế của công ty Seagull. Thì sau đây là mình xin hỏi theo anh Minh một số thông số của B25 Mitchell ha. Xin chào các bạn. Thì chiếc B25 này được mình thiết kế ra cho sản xuất cho công ty Seagull, được thu nhỏ lại là sải cánh là 95 inch, máy là 20cc, hai máy 20cc. Trọng lượng bay của chiếc này là 12 kg. 2 kg thì cái thời gian bay của 20cc thì nó được bao lâu anh? Khoảng chừng 20 cho đến 30 phút. 30 phút là mình 2 bình xăng riêng biệt luôn đúng không? 2 bình xăng riêng biệt. Đó. Thì em hỏi anh luôn là cái cảm giác của anh á khi mà anh đang bay á, là mình cất cánh và hạ cánh cái vận tốc nó có nhanh không? Vận tốc tối đa là khoảng chừng 60. Khi cất cánh là 60 km. Vận tốc đáp. Vận tốc đáp thì từ 60 và giảm dần xuống từ 40, 20 và dần dần là có thể bật láp xoay đáp. Ồ, nếu như vậy là nó đáp rất là chậm rãi. Đúng rồi. Nếu như mà vận tốc cất cánh và hạ cánh không quá cao như vậy thì em nghĩ là cái đường chạy đường bit của nó cũng chỉ khoảng 10 m là nó lên rồi đúng không? Không, đường bit này là tối đa là khoảng 20 cho đến 30. Đối với một mô hình scale thì mình thấy cái đường bit mà 20 m lên thì nó cũng là thuộc dạng rất là ngắn đó, và đường đà vô mà 20 km, 30 km/h là đáp như vậy rất là tốt. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nhìn đến những cái chi tiết scale như vậy. Đây là súng máy đuôi nè, súng máy thân rất là đẹp, súng máy thân, thậm chí là pilot đuôi cũng có. Đây là vị trí rất là nhiều hãng bỏ sót, nhưng mà rất là quan trọng, bởi vì ông này là can đảm nhất. Tại vì tiêm kích của bên Nhật á, Zero nó vô ngay đuôi không mà nó bắn từ đuôi lên là ông này thấy đạn hết. Đó là ông này là đái quần hết. Đây cũng là vị trí mà chết gọi như là đầu tiên luôn. Là nó lụm ông này xong rồi nó mới lụm tới động cơ. Đó, và những cái chi tiết của máy bay này là cực kỳ scale luôn, ngay cả các flap và air brake nồi.